Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan của Bosch, máy khoan GPM 10RE. Thì đây là vỏ hộp của máy, được in đổi logo và tem mẫu vật để chống hàng nhái hàng giả. Bây giờ mình sẽ mở hộp cho các bạn xem bên trong máy. Đầu tiên, khi chúng ta mở hộp ra thì sẽ có một cuốn sách hướng dẫn sử dụng và một cái bảo hành đi kèm. Máy khoan của chúng ta, máy khoan này đầu của nó là đầu 10 ly, đây là con chìa khóa cho các bạn. Tiếp theo ở trên thân máy trên thân của máy khoan thì sẽ có tem in dịch nổi, tem Bosch chính hãng, tem mã số, tem chống hàng giả. Các bạn mua máy về, các bạn ở đây nó có chỗ cạo, các bạn sẽ lên mặt nó một cái là các bạn sẽ biết được hàng giả. Đây là công tắc đảo chiều. Máy khoan này xài dòng điện 220V, tần số của nó là 50 đến 60 Hz, công suất của nó là 450W, được xuất xứ tại Malaysia. Đây nó có một cái giật lưng khi các bạn đi